안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 네. 제가 이번에 다낭에 다녀왔습니다. Thầy vừa mới đi Đà Nẵng về ạ. 하노이 먼저 갔다가 다낭에 네. 갔다 왔는데 Thầy đi Hà Nội trước rồi sau đó ghé qua Đà Nẵng à? 하노이 가면 늘 시원해가지고 Bình thường thầy đi Hà Nội thì luôn thấy mát ạ. 좀 시원한 곳에 있겠다 Nên thầy 생각했는데요. cứ nghĩ là lần này đi Hà Nội sẽ mát à? 하노이가 더 더워요. Nhưng mà thành ra là Hà Nội nóng hơn cả Sài Gòn ạ. 하노이는 40도가 넘더라고요. Hà Nội là trên 40 độ cơ ạ. 그래서 너무 호치민이 그리웠습니다. Tự dưng làm thầy nhớ Sài Gòn. 다낭도 덥더라고요. 다낭. Đà Nẵng cũng nóng nữa ạ. 근데 딱 떤선연 공항에 도착을 했는데 Nhưng mà đúng cái ngày mà thầy xuống sân bay Tân Sơn Nhất ạ. 그 비가 내렸어요. Ngày hôm đó là mưa ạ. 엄청 시원하대요. Thầy thấy rất mát ạ. 우기가 돼서 Nói chung bây giờ đến mùa mưa rồi ạ. 좀 많이 시원해진 것 Nên là 같습니다. thời tiết mát hơn nhiều ạ. 네. 이번에 다낭에서는 한국어 집회가 진행이 됐고요. Lần này ở Đà Nẵng thì có diễn ra hội thảo kinh thánh bằng tiếng Hàn ạ. 네. 그 다낭의 식구들 한 6분 정도 같이 모이고 계십니다. Đà Nẵng có khoảng 6 thành viên đang nhóm lại ạ. 네, 늘 이제 모이셔요. 우리랑 똑같이 모여요. Mọi người cũng luôn nhóm lại giống như chúng ta. 수요일하고 주일에도 모이고. Thứ tư, thứ chủ nhật đều nhóm lại ạ. 그래서 이제 이번에 3분을 전도하셨어요. Lần này mọi người truyền giảng cho 3 người mới ạ. 6명에서 3분을 전도하신 거예요. 6 người thôi mà truyền giảng cho 3 người ạ. 네. 네, 물론 이제 말씀 끝까지 들은 분 한 분이신데요. Đương nhiên trong số đó thì chỉ có một người là nghe bài giảng đến cuối cùng ạ. 그 예전에 제가 처음 왔을 때 한국어 집회를 했습니다. Trước đây lần đầu thầy đến đó là tổ chức hội thảo kinh thánh bằng tiếng Hàn ạ. 그때 2명 온 것 같아요. Lúc đó là hình như có 2 người đến nghe ạ. 그때가 생각이 나더라고요. Lần này làm thầy nhớ đến đợt đó ạ. 그래서 처음에 시작은 다 똑같구나. Thầy mới thấy là cái sự bắt đầu khởi đầu ạ thì nó luôn giống nhau ạ. 아마 이렇게 다낭에도 이 교회가 세워질 것 같아요. Thầy nghĩ là hội thánh Đà Nẵng cũng sẽ được xây dựng thôi ạ. 계속 꾸준히 모이는 분들 계시기 Tại vì 때문에. có những người liên tục nhóm lại thường xuyên ạ. 예. 그래도 이번에 되게 희망적인 것은 Lần này thực sự có một cái hy vọng ở đây là 그 우리 기존의 성도들, 형제자매님들이 những 말씀을 되게 잘 들으시더라고요. những anh chị em cũ ạ, nghe bài giảng rất là tốt ạ. 예. 그래서 참 이렇게 그 터가 단단하게 굳어지는 그런 느낌을 받았습니다. Thầy có cái cảm nhận rằng là cái nền tảng ở đây nó đang được xây dựng rất là vững chắc ạ. 예. 다낭에 우리 전도하실 분 있으면은 연결해 주세요. Có anh chị em nào của chúng ta đang có người muốn truyền giảng ở Đà Nẵng thì nhớ liên kết cho thầy nhạ. 열심히 전도해야 되겠습니다. Chúng ta phải truyền giảng chăm chỉ ở cả Đà Nẵng nữa nhỉ. 네. 잠깐 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện và bắt đầu ạ. 사랑이 많으신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương. 주의 피로 저희들을 구원해 주시고 Chúa đã cứu vớt chúng con bằng huyết của Ngài. 영원한 생명을 저희들에게 주셔서 Cảm tạ 감사드립니다. ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con sự sống đời đời. 주님의 은혜를 늘 기억하며 감사함 가운데 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con luôn ghi nhớ và sống trong sự cảm tạ về sự cứu chuộc mà Chúa ban cho chúng con. 우리에게 성경을 주셔서 하나님의 뜻을 보여주시고 또 그 말씀대로 살아가게 저희들 인도해 주시는 것 참으로 Chúng con thực 감사드립니다. lòng dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài ban cho chúng con lời kinh thánh, cho chúng con có thể thấy và dẫn dắt cho chúng con có thể sống theo lời này. 베트남에 많은 성도들을 세워주시고 또 말씀으로 양육해 주심을 Chúng con 감사드립니다. cảm tạ ơn Chúa vì Ngài gây dựng nhiều tín hữu ở Việt Nam và dưỡng dục chúng con bằng lời của Chúa. 한 주간 다낭에서 말씀이 전해졌습니다. Trong một tuần, hội thảo kinh thánh đã được truyền giao ở Đà Nẵng. 다낭에서 신앙생활 하고 계시는 우리 형제자매님들 든든하게 세워질 수 있도록 주님께서 역사해 Nguyện 주시옵소서. xin Chúa Ngài làm việc để gây dựng cho những anh chị em ở Đà Nẵng có thể được gây dựng một cách vững mạnh. 또 귀한 영혼들이 주께 많이 돌아올 수 있도록 도와주시기 원합니다. Xin Chúa giúp đỡ để nhiều linh hồn quý báu có thể quay trở về với Chúa. 주님, 우리 사이공교회 형제자매님들 늘 건강할 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ cho các tín hữu, anh chị em hội thánh Sài Gòn của chúng con luôn khỏe mạnh. 또 각 가정마다 주님께서 역사해 주셔서 Nguyện xin Chúa Ngài làm việc ở mỗi gia đình. 또 하나님의 인도하심을 받는 귀한 가정들이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Để có thể trở thành một gia đình nhận được sự dẫn dắt quý báu của Chúa. 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúa yêu thương chúng con và chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 아멘. 로마서 1장을 Chúng ta 찾겠습니다. cùng mở sách Roma đoạn 1 ạ.
로마서 1장 Roma đoạn 1. 일절입니다. Câu 1 ạ. 예수 그리스도의 종 바울은 사도로 부르심을 받아 하나님의 복음을 위하여 택정함을 입었으니 Phaolô, đầy tớ của Đấng Christ Giêsu được kêu gọi làm sứ đồ và được biệt riêng cho tin lành của Đức Chúa Trời. 14절입니다. Câu 14 ạ. 헬라인이나 야만이나 지혜 있는 자나 어리석은 자에게 다 내가 빚진 자라. Tôi mắc nợ cả người Hy Lạp lẫn người bán khai, cả người thông thái lẫn người dốt nát. 여기 사도 바울은 자신을 종이라고 소개하고 있습니다. Ở trong này sứ đồ Phaolô đang giới thiệu bản thân mình là đầy tớ à? 저는 예수 그리스도의 종입니다. Tôi là đầy tớ của Đấng Christ Giêsu. 성경은 예수님과 교회의 관계, 예수님과 성도의 관계를 여러 가지로 말씀해주고 Ở 있습니다. trong sách Kinh Thánh con lấy ví dụ về mối quan hệ giữa hội thánh và các tín hữu và Chúa và các tín hữu qua nhiều hình ảnh khác nhau à? 예수님은 아버지시고 Đức Chúa Giêsu là cha 우리는 아들이잖아요. và chúng ta là con trai đúng không ạ? 예수님은 주인이시고 Đức Chúa Giêsu là chủ à? 우리는 종이죠. Chúng ta là đầy tớ à? 예수님은 포도나무고 Đức Chúa 우리는 giêsu là cây nho, 가지입니다. chúng 가지. ta là cành nho. 예수님은 선생님이시고 우리는 제자고요. Đức Chúa Giêsu là thầy còn chúng ta là môn đồ, học trò. 예수님은 어머니와 같이 우리를 양육하시고 Đức Chúa Giêsu dưỡng dục chúng ta như người mẹ. 예수님은 목자시고 우리는 양이시죠. Đức Chúa 양이죠. Giêsu là người chăn còn chúng ta là những con chiên đúng không ạ? 예. 예수님은 성전이시고 우리는 벽돌입니다. Đức Chúa Giêsu là đền thờ còn chúng ta là viên gạch à? 예수님은 머리시고 우리는 몸이죠. Đức Chúa Giêsu là đầu còn chúng ta là thân thể đúng không ạ? 예수님은 해와 같이 빛을 우리에게 비춰주시고 Đức Chúa 우리는 Giêsu chiếu sáng chúng ta như mặt trời chiếu à? 그 빛을 비추는 달과 같은 반사체입니다. Còn chúng ta là giống như mặt trăng, là vật phản xạ ánh sáng đó à? 예. 하나님은 나라시고 우리는 천국 시민이잖아요. Đức Chúa Giêsu là vương quốc còn chúng ta là dân thuộc vương quốc đó đúng không ạ? 예. 참 여러 가지 비유로 우리에게 하나님과 우리의 관계를 설명하고 계십니다. Ở trong sách Kinh Thánh có giải thích bằng nhiều hình ảnh để giải thích về hình ảnh giữa Đức Chúa Trời và chúng ta. 그런데 우리가 알아야 될 그 관계 중에 하나가 Nhưng mà một trong những mối quan hệ mà chúng ta cần phải biết ở đây à, 주인과 종의 관계잖아요. đó là mối quan hệ giữa chủ nhân và đầy tớ à. 예수 그리스도의 종 바울입니다. Phaolô đầy tớ của Đấng Christ Giêsu. 예. 그러니까 이 사도 바울이 이런 자신의 정체성을 아주 중요하게 생각했다는 것을 알 수가 있죠. Qua đây chúng ta có thể thấy được rằng sứ đồ Phaolô xem cái sự tồn tại của mình là quan trọng, cái bản chất của mình, bản tính của mình là quan trọng à. 예. 종은요 주인의 말씀을 순종해야 될 책임이 있습니다. Đầy tớ thì có cái trách nhiệm là cần phải vâng phục lời của Chúa tốt à, 그리고 lời của chủ tốt à. 종이라는 것은 가장 겸손한 위치입니다. Đầy tớ là cái vị trí mà khiêm tốn nhất à. 그래서 우리가 이 종되었다라는 것을 기억하고 살아간다면 Bởi vậy nên nếu như chúng ta sống và ghi nhớ rằng mình là đầy tớ à, 주님 앞에 정말 바른 마음으로 우리가 살 수 있습니다. thì chúng ta có thể sống với một tấm lòng đúng đắn trước mặt Chúa ạ. 그리고 여러 가지 이제 문제들을 이 종의 마음으로 산다면은 넘어갈 수가 있겠죠. Và nếu như mà chúng ta sống với tấm lòng của một đầy tớ thì có thể vượt qua nhiều vấn đề mà sống được ạ. 예. 그래서 우리는 이 성경에 예수님의 종이라는 말씀이 많이 나오는데요. Ở trong sách Kinh Thánh có nói đến cái từ đầy tớ của Đấng Christ Giêsu nhiều ạ. 예. 다른 종의 모습이 무엇인지 좀 생각해 보도록 하겠습니다. Chúng ta sẽ cùng suy nghĩ xem hình ảnh của một đầy tớ đúng đắn là như thế nào ạ. 예. 일단은요. 우선 예수님이 종이 되셨어요. Trước tiên ạ thì Đức Chúa Giêsu đã trở thành đầy tớ rồi ạ. 예. 예수님은요. 종의 형체를 가지셨다. 빌립보서 2장에 보면 나옵니다. Ở trong sách Philip ở trong đó có nói rằng Đức Chúa Giêsu đã trở nên thân đầy tớ à. 종의 형체를 가져 하나님의 본체시나 종의 형체를 가져 사람들과 같이 되었습니다. Ngài mang theo Ngài bản vốn thể có của hình của Đức Chúa Trời nhưng mang lấy hình đầy tớ. và đến đúng à. 예. 실제로 예수님은요 이 땅에서 사시면서 Đức Chúa Giêsu đã thực tế sống ở trên đất này 종의 마음으로 사셨습니다. và đã sống với tấm lòng của một đầy tớ à. 그래서 아버지의 말씀을 순종하기 위해서 이 땅에 오셨다고 말씀하셨죠. Và như đó cũng được nói rằng Đức Chúa Giêsu vâng phục theo lời Cha và đến trên đất này đúng à. 예.
마태복음은요 왕으로 오신 예수님을 강조한 서신이에요. Sách Matthew là bức thư tín nhấn mạnh về Đức Chúa Giêsu là đứng đến như một vị vua. 네, 그래서 마태복음을 사자복음이라고 합니다. Bởi vậy nên sách Matthew còn được gọi là tin lành sư tử à. 사자, 짐승의 왕이잖아요, 그렇죠? Sư tử chính là vua của các loài động vật đúng không ạ? 그런데 마가복음은요 Nhưng mà sách Mark 종으로 오신 예수님을 가리켜요. là chỉ về Đức Chúa Giêsu đứng đến với thân đầy tớ 그래서 à. 마가복음은 소의 복음이라고 하죠. Bởi vậy nên Mark còn được gọi là tin lành của bò. 예, 소는 평생을 일하잖아요. Con bò thì làm việc cả đời đúng không ạ? 예, 예수님을 상징하는 겁니다. Là tượng trưng cho Đức Chúa Giêsu à. 이 마가복음은요 족보도 안 나옵니다. Ở trong sách Mark thì không có nói đến gia phả. 마태복음은 족보가 쫙 나오죠. Nhưng mà ở trong sách Matthew thì có nói đến gia phả đúng không ạ? 종에게는 족보가 필요 없잖아요. Đối với đầy tớ thì không cần gia phả đúng không ạ? 그래서 마가복음에는 예수님이 일하시는 모습이 쫙 기록돼 Ở trong 있어요. sách Mark bởi thế nên mới ghi chép một lượt về những hình ảnh Đức Chúa Giêsu làm việc à. 그래서 예수님이 행하시는 모습을 보면은 Nhìn vào hình ảnh mà Đức Chúa Giêsu làm việc à. 종으로 사셨다는 걸 알 수 있잖아요. Chúng ta có thể biết được Ngài đã sống với thân phận của một đầy tớ à. 하나님의 말씀을 이루기 위해서 이 땅에 사신 겁니다. Đức Chúa Giêsu đã sống ở trên đất này để hoàn tất ý muốn của Đức Chúa Trời à. 예수님은 겸손하게 사셨잖아요. Đức Chúa Giêsu đã sống rất khiêm tốn đúng không ạ? 종의 마음을 갖고 계셨기 Ngài 때문에 đã 그렇죠. mang theo tâm thế của một đầy tớ nên mới sống như vậy à. 그래서 우리도 Bởi vậy nên chúng ta 종의 마음과 종의 그런 자세가 있다면 nếu như mình có cái tâm thế cũng như có cái tư thế của một người đầy tớ à, 우리가 신앙생활 할 때 thì khi mà thực hiện đời sống đức tin 훨씬 유리하게 살 수 있을 thì chúng ta có 겁니다. thể sống một cách có lợi hơn ạ. 그리고 이 마음과 자세는 Và cái tấm 하나님 lòng- 앞에 아주 마땅한 그런 태도라고 할 수가 있어요. Cái tấm lòng và tư thế này có thể nói là một cái tư thế rất đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 먼저 누가복음 17장을 Trước 보겠습니다. tiên chúng ta cùng mở Luca đoạn 17 ạ. 누가복음 17장 Luca đoạn 17 ạ. 칠절입니다. Câu 7 ạ. 너희 중에 네게 밭을 갈거나 양을 치거나 하는 종이 있어 밭에서 돌아오면 저더러 곧 와 앉아서 먹으라 할 자가 있느냐? Ai trong các con có đầy tớ đi cày hoặc đi chăn chiên khi nó vừa ở ngoài đồng về mà bảo hãy đến đây ngồi xuống ăn ngay đi. 도리어 저더러 내 먹을 것을 예비하고 띠를 띠고 나의 먹고 마시는 동안에 수종 들고 너는 그 후에 먹고 마시라 하지 않겠느냐? Trái lại, chẳng phải các con bảo nó rằng hãy dọn cho ta ăn, thắt lưng phục vụ ta cho đến khi ta ăn uống xong, rồi anh mới ăn uống sao? 명한 대로 하였다고 종에게 살해하겠느냐? Đầy tớ vâng lệnh mà làm thì chủ có biết ơn nó chăng? 이와 같이 너희도 명령받은 것을 다 행한 후에 이르기를 우리는 무익한 종이라 우리의 하여야 할 일을 한 것뿐이라 할지니라. Các con cũng vậy, khi làm xong mọi việc được truyền phải làm thì hãy nói, chúng con là những đầy tớ vô dụng, điều chúng con đã làm chỉ là điều chúng con phải làm mà thôi. 네, 여기 종이 나옵니다. Ở trong này có nói đến đầy tớ à? 아침 일찍 나갔습니다. Người đầy tớ này đã ra ngoài làm việc từ sáng sớm à? 밭에서 밭을 갈고 đã 양을 치고 cày ruộng ở ngoài đồng à? 예, 하루 종일 일하면요 온 몸이 녹초가 되죠. Làm việc cả ngày thì cả cơ thể nó sẽ đau nhức và mệt mỏi đúng 이제 không ạ? 집에 와서 Khi mà về nhà rồi ạ, 씻고 lúc này muốn tắm rửa 너무 쉬고 싶었을 것 và 같아요. rất là muốn nghỉ ngơi đúng không ạ? 그런데 이제 집에 갔는데 Tuy nhiên khi người đầy tớ này về nhà 또 해야 될 일이 있잖아요. vẫn sẽ phải làm những cái việc nữa à? 주인을 섬기는 일입니다. Đó là việc phục vụ chủ à? 그런데 이 종은요 그 일을 다 해내고 Nhưng mà người đầy tớ này vẫn làm hết những công việc đó à? 우리는 무익한 종이라 이렇게 말하고 있어요. Rồi sau đó nói rằng chúng tôi là đầy tớ vô dụng à? 예, 우리는요 다 예산을 갖고 있습니다. Chúng ta đều mang theo một cái dự tính trước à? 아, 내가 이 정도는 할 수 있지. Chắc là mình sẽ làm được khoảng như thế 아, này. 내가 이 정도 봉사는 할 수 있지. Mình có thể phục vụ được khoảng như thế này. 내가 이 정도 헌금은 할 수 있지. Mình có thể dâng hiến trong khoảng này. 예, 내가 할 수 있는 범위를 정해 놓습니다. Mình định ra cái phạm vi mình làm à? 예, 그런데 우리가 종의 마음을 가지면 가질수록 Nhưng nếu như mà chúng ta càng mang theo tâm thế của một người đầy tớ à? 사실은 더 많은 일을 우리가 할 수 있죠. Thực tế là chúng ta có thể làm được nhiều việc hơn à? 야, 우리는 칭찬받기를 바라십니까? Chúng ta có trông mong cái việc được khen ngợi không ạ? 우리는 주의 일을 하고 Chúng ta làm công việc của Chúa, 인정받기를 바라십니까? mình có trông mong được khen ngợi không ạ? 예, 그건 사람의 본성이죠. Cái đó là bản tính của con người rồi ạ. 내가 이렇게 했습니다. Con đã làm như thế này. 예, 누가 알아주면 너무 좋죠. Nếu mà 기쁘죠. ai biết
cho mình thì tốt đúng không ạ? 그런데 알아주지 않더라도 Nhưng mà cho dù không ai biết đi nữa, 예, 그 일을 할 수 있어야 됩니다. mình vẫn phải có thể làm được việc đó. 우리는 예, 무익한 종이기 때문에 Bởi vì chúng ta 그렇습니다. là đầy tớ vô dụng à? 명한 대로 하였다고 종에게 살해하겠느냐? Trong này có nói rằng là Đầy tớ vâng lệnh chúng mà con làm thì đã chủ có biết làm, ơn nó chăng? 아니잖아요. Không phải đúng 예, không ạ? 아니잖아요. 그러니까 종의 마음을 갖게 된다면은 Nếu như mà mình mang theo tấm lòng của một người đầy tớ à, 무엇인가 주어지는 게 없더라도 cho dù không có một Cho dù cái không được công cho việc lại nào gì được cả. giao cho mình cụ thể à, 예, 사실은 감사하게 살아갈 수 있는 거예요. thì cho dù là mình không được ban cho điều gì đi nữa thì mình cũng phải sống một đời sống cảm tạ. 다니엘서에 보면은 Ở như trong sách Daniel ạ, 다니엘의 세 친구들이 ba người bạn của Daniel 그런 이야기를 하잖아요. đã nói như vậy đúng không ạ? 하나님이 반드시 도와주실 것이다. Đức Chúa Trời nhất định sẽ giúp đỡ à? 예, 그런데 Thế nhưng ạ, 그렇지 않다고 하더라도 cho dù Ngài không làm vậy đi nữa 충분하다는 거죠. thì vẫn đủ à? 그리 아니하실지라도. Cho dù Ngài không làm vậy à? 예, 그죠? Đúng à? 왜? 무익한 종이기 때문에 그런 겁니다. Tại vì sao ạ? Tại vì là đầy tớ vô dụng à? 종의 마음을 갖고 있기 때문에 그런 Vì 거예요. họ mang theo tâm thế của một người đầy tớ nên 이게 mới vậy 우리가 ạ. 종의 마음에서 딱 벗어나면요. Nếu như mà chúng ta bỏ ra khỏi cái ngoài tâm thế của một người đầy tớ à, 내가 이렇게까지 했는데 mình có thể suy nghĩ rằng mình đã làm đến mức như này mà 이거 너무한 거 아니야? làm như thế kia không phải là quá đáng lắm sao? 이거 아무도 안 알아주는 거야. Không có ai hiểu cho mình, không có ai biết cho mình cả. 그렇게 그런 마음이 될 수 있어요. Mình có thể có cái suy nghĩ như vậy à? 예, 종의 마음에서 벗어났기 때문에 Đó là 그렇습니다. bởi vì là mình đã bỏ ra khỏi tâm thế của một người đầy tớ nên mới có suy nghĩ như vậy à? 그러나 종의 마음이 있다면은 Nhưng nếu như mà mình có tấm lòng của một người đầy tớ à, 사례가 없더라도 thì cho dù không có báo trả đi nữa à, 괜찮을 수 있다는 거죠. thì vẫn có thể không sao, vẫn được ổn ạ. 예수님이 십자가를 지셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã vác thập tự giá à? 예수님은 죄가 없으신 분이에요. Đức Chúa Giêsu là đấng không có tội lỗi à? 예, 선을 행했습니다. 평생을. Đức Chúa Giêsu đã làm việc thiện cả đời ạ. 그런데 많은 문제들이 생겼어요. Nhưng mà đã có rất nhiều vấn đề xảy ra. 많은 사람들이 예수님을 싫어했습니다. Nhiều người đã ghét Đức Chúa Giêsu à? 예수님에게 오해가 많이 생겼습니다. Đức Chúa Giêsu cũng bị hiểu lầm nhiều à? 예수님을 너무 미워해서 Người ta rất ghét Đức Chúa Giêsu đến mức ạ 십자가에 못 박히게 đã 했습니다. đóng đinh Đức Chúa Giêsu trên thập tự giá. 예, 너무 억울하지 않겠어요? Và như vậy thì chẳng phải là Đức Chúa Giêsu sẽ rất oan ức hay sao ạ? 그런데요, Thế nhưng 예수님은 끝까지 묵묵히 그 일을 Đức 하셨잖아요. Chúa Giêsu vẫn vâng phục và làm việc đó một cách thầm lặng đến cùng đúng không ạ? 그거는 종의 마음이 있지 않고는 할 수가 없는 거예요. Nếu như không mang theo tâm thế của một người đầy tớ thì tuyệt đối không có thể làm được việc đó à? 마땅히 할 일이다라는 거예요. 마땅히 할 일. Mình xem đó là việc đáng ra mình phải làm ạ. 주인이 종에게 많은 일을 시킵니다. Chủ thì sai đầy tớ nhiều việc à? 예, 처음에는 기쁘게 할 수 있어요. Ban đầu đầy tớ có thể làm một cách vui vẻ à? 그런데 예상보다 많은 일을 시키네? Nhưng mà chủ sai mình nhiều hơn những gì mà mình dự kiến. 그러면 좀 기분이 안 좋아질 수 있잖아요. Lúc này có thể khiến cho tâm trạng của mình cảm thấy khó chịu à? 그런데 무익한 종은요, Nhưng người đầy tớ vô dụng à? 그것을 끝까지 해냈습니다. Vẫn làm công việc đó đến cùng hết à? 예, 우리가 종의 마음을 가지면은 Nếu như chúng ta mang theo tâm thế của một người đầy tớ à, 우리가 예수님과 같은 일들을 해낼 수가 있을 thì 거예요. chúng ta có thể làm được những công việc giống như Đức Chúa Giêsu đã làm à? 이 청년 때 많은 사람들을 이제 보게 되는데 Vào thời thanh niên thì mình có thể thấy được nhiều người 예, 직장에서 열심히 일합니다. làm việc ở công ty rất chăm chỉ 그리고 교회로 오죠. và rồi đến hội thánh 또 교회에서 봉사합니다. phục vụ ở hội thánh 그러면 어느덧 11시, 12시가 돼요. rồi lúc nào đó đã đến 11 giờ, 12 giờ 또 집에 오면은 rồi khi về đến nhà 아주 늦은 시간이 됩니다. là rất là muộn 그럼 쉬고 싶은데요. lúc này thì muốn nghỉ ngơi 그냥 이 밖에서 많이 웃으면 집에서 안 웃게 되잖아요. 그죠? ở bên ngoài cười nhiều rồi thì về nhà không muốn cười nữa đúng không ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 밖에서 말을 많이 하면 집에서 말을 안 하게 됩니다. Ở ngoài nói nhiều quá về nhà không muốn nói nữa 예, 그런데 집에는 또 구원받지 못한 가족들이 있어요. nhưng mà ở gia đình lại có những người chưa nhận được sự cứu rỗi 그러면 nếu vậy thì 피곤하지만 또 밝은 모습을 보여줘야 되는 mặc 거예요. dù mệt mỏi nhưng mà mình vẫn phải cố tỏ ra một cái vẻ mặt tươi cười đúng không ạ? 그러지 않겠어요? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 구원받지 못한 가족들에게 피곤한 모습을 보여주면 Tại vì nếu như mà mình cho gia đình chưa nhận được sự cứu rỗi của mình thấy cái hình ảnh mệt mỏi của mình
좋은 말이 안 나옵니다. thì người ta sẽ không có cái lời nào hay đẹp đẽ nói ra. 네가 교회를 맨날 교회 가니까 피곤하지. Đấy, thấy chưa, suốt ngày đi hội thánh nên mới mà mệt như thế. 교회 좀 그만 좀 줄여라. Đi vừa vừa thôi. 그러지 않겠어요? Chẳng phải là người ta sẽ nói vậy hay sao ạ? 그러면 교회에 대한 어떤 안 좋은 모습이 비춰지게 되고 Lúc vậy như vậy thì sẽ có một cái hình ảnh về hội thánh không tốt được bày tỏ ra, đúng không ạ? 또 전도하고 싶은 마음에 전도하는 하고 싶은 그런 마음이 있지만 어려움이 생기잖아요. Và mặc dù là có tấm lòng muốn truyền giảng nhưng sẽ gặp phải khó khăn, đúng không ạ? 예. 근데 무익한 종이 되면 Nhưng mà nếu như mà mình trở thành một người đầy tớ vô dụng ạ, 우리에게 오는 모든 일을 묵묵하게 해낼 수 있습니다. thì chúng ta vẫn có thể làm thầm lặng, làm hết những việc được giao cho mình ạ. 주님이 더 많은 걸 요구하셔도 Cho dù Chúa có yêu cầu nhiều cái hơn ạ, 우리가 그렇게 할 수 있습니다. chúng ta vẫn có thể làm được ạ. 예, 끝까지 할 수 있습니다. Mình có thể làm đến cùng ạ. 우리가 교회에서 봉사하다 보면 그런 마음이 Khi 든다니까요. mà chúng ta phục vụ ở trong hội thánh thì đôi khi có tấm lòng như vậy ạ. 내가 이렇게까지 해야 되나? Mình phải làm đến mức này ạ. 내가 제일 수고 많이 하는 것 같고 Mình vất vả, gần như vất vả nhất mà. 아 또 이거는 너무 과하다 이런 Nhưng 생각도 mà đòi 들고 hỏi cả cái này nữa thì quá quá. 그런데 우리는 Nhưng mà chúng ta 무익한 종이 돼야 là 됩니다. mình phải trở thành đầy tớ vô dụng ạ. 그럴 때 다 해낼 수 있어요. Khi đó thì tất cả mình đều có thể làm được hết ạ. 주님이 그렇게 하신 겁니다. Chúa cũng đã làm như vậy ạ. 주님은 완전히 무익한 종이셨잖아요. Chúa đã trở thành một người đầy tớ thực sự vô dụng, đúng không ạ? 네, 우리도 그렇게 돼야 됩니다. Chúng ta cũng phải trở nên như vậy ạ. 네, 종에게 친절하게 안 해줄 수도 있어요, 주인이. Có thể chủ nhân đối xử một cách không thân thiện với đầy tớ ạ. 성경에는 까다로운 주인도 나오죠. Ở trong sách Kinh Thánh còn có nói đến có nói đến một người chủ khó tính, đúng không ạ? 네, 그렇잖아요. Đúng không ạ? 그래서 여러 가지 일을 당할지라도 Cho dù gặp phải nhiều chuyện đi chăng nữa ạ, 우리가 종의 마음이 있다면은 nhưng nếu như mà chúng ta có tâm thế của một người đầy tớ ạ, 그걸 넘어가기가 아주 유리한 거예요. thì nó rất dễ để nó sẽ rất có lợi để chúng ta vượt qua điều đó. 종은 가장 겸손한 위치입니다. Tại vì 그렇죠? đầy tớ là cái vị trí khiêm tốn nhất, đúng không ạ? 가장 낮은 Là 위치니까 vị trí thấp nhất ạ, 가장 겸손한 자리잖아요. là vị trí khiêm tốn nhất ạ. 그 마태복음 25장에 보면은 Ở trong sách Ma-thi-ơ đoạn 25 ạ, 예수님이 마지막 때 심판을 하시면서 khi Đức Chúa Giêsu phán xét ở trong sự phán xét cuối cùng ạ, 의인은 오른편에 악인은 왼편에 두십니다. 갈라놓으십니다. Đức Chúa Giêsu chia ra người công chính để sang bên phải, còn người kẻ gian ác để sang bên trái ạ. 그리고 의인들에게 소자들에게 했던 것이 곧 나에게 한 것이다라고 칭찬해 주셨고요. Và Chúa khen ngợi rằng những người công chính làm cho những người nhỏ nhặt nhất cũng chính là làm cho ta. 악인들에게는 Còn đối với kẻ ác 소자에게 하지 않은 것이 곧 나에게 하지 않은 것이다. 책망을 하셨습니다. Chúa trách mắng rằng cái việc mà các ngươi không làm cho người nhỏ nhất cũng chính như là không làm cho ta. 의인들도 놀라고 악인들도 놀랐어요. Lúc đó người công chính cũng ngạc nhiên mà kẻ ác cũng ngạc nhiên ạ. 의인들은 우리가 언제 그렇게 했습니까? 저는 선행을 한 기억이 없습니다. Người công chính ngạc nhiên về việc đó là con đã làm việc thiện đó bao giờ, con đã làm việc đó khi nào? 그게 그렇게 귀한 일인지 몰랐습니다. Không biết được rằng cái việc đó là việc quý giá như vậy ạ. 자기가 한 것에 대해서 몰랐어요. Bản thân không biết về việc mà mình đã làm ạ. 악인들도 똑같이 놀랐습니다. Còn kẻ ác cũng kinh ngạc ạ. 우리가 언제 안 했습니까? Kinh ngạc về việc là có khi nào là con không làm vậy không? 악인들은 자기들이 안 한 것을 몰랐어요. Kẻ ác không biết về việc mình không làm ạ. 의인들은 자기가 해놓고 몰랐고요. Còn người công chính ạ, dù làm rồi không biết là mình đã làm ạ. 악인들은 안 해놓고 Còn kẻ ác ạ, mặc dù không làm 정말 중요한 일을 안 했다는 것을 몰랐어요. nhưng không biết là mình thực sự đã không làm cái việc quan trọng nhất ạ. 의인들은 Người công chính ạ, 종의 마음을 갖고 있기 때문에요. mang theo tấm lòng của người đầy tớ ạ, 그 마땅히 해야 될 일이라고 생각을 하는 겁니다. nên suy nghĩ ở việc đó là việc đúng ra mình phải làm ạ. 그러니까 해놓고도 Nên là cho dù có làm 그거 크게 생각하지 않아요. thì cũng không nghĩ nó là việc to tát gì ạ. 근데 악인들은 Nhưng mà kẻ ác ạ, 안 해놓고 몰라요. không làm nhưng lại không biết ạ. 그게 참 놀라운 거예요. Đó là điều ngạc nhiên ạ. 정말 중요한 일을 하지 않았는데 그게 중요하다고 생각을 안 하는 거예요. Bản thân không làm cái việc quan trọng nhất nhưng lại không biết đó là việc quan trọng ạ. 우리가 하는 모든 일은요, 주님이 다 알고 계십니다. Tất cả mọi việc chúng ta làm Chúa đều biết ạ. 고린도전서 보세요. Chúng ta mở Cô-rin-tô nhất ạ. 고린도전서 16장입니다. Cô-rin-tô nhất đoạn 16 ạ.
고린도전서 16장 Cô-rin-tô nhất đoạn 16. 17절 18절 보시죠. Câu 17, câu 18 à? 내가 스데바나와 부드나도와 아가이어에 온 것을 기뻐하노니 저희가 너희의 부족한 것을 보충하였음이니라. Tôi rất vui vì Sevana, Fortuna và Achaicơ đến đây. Họ đã bù lại sự thiếu vắng của anh em. 저희가 너희 마음을 시원케 하였으니 그러므로 너희는 이런 자들을 알아주라. Vì những người ấy đã làm tươi tỉnh tinh thần của tôi cũng như của anh em. Hãy biết quý trọng những người như vậy. 예, 주 안에서 수고한 자들을 알아주라고 그러잖아요. Ở trong này có nói là biết cho những người vất vả ở trong Chúa đúng không ạ? 이게 맞는 거예요. Cái 이 này là đúng 성경적으로 ạ? 맞는 Về 겁니다. mặt kinh thánh à? 하나님의 마음이 그런 거예요. Tấm lòng của Đức Chúa Trời là vậy à? 우리는 열심히 그 일을 하면 됩니다. Chúng ta chỉ cần làm cái việc đó một cách chăm chỉ là được à? 선행을 격려하는 거죠. 격려. Mình động viên cho việc lành à? 예, 격려하는 일 중요합니다. Cái việc động viên là điều quan trọng à? 그런데 선행을 하는 사람의 입장에서는 Nhưng ở lập trường của người làm việc lành à? 전도서 7장에 보면은 Như ở trong truyền đạo đoạn 7 à? 무릇 사람의 말을 들으려고 마음을 두지 말라 이랬습니다. Ở trong đó có nói rằng đừng chú tâm đến mọi lời người ta nói. 알아주든 알아두지 않든 Dù người ta biết cho mình hay không biết cho mình à? 별로 중요하지 Cái 않습니다. đó nó không quan trọng mấy à? 제가 처음 봉사를 시작한 게 교회 학교에 시작했는데요. Cái nơi mà thầy phục vụ đầu tiên đó chính là ở trường Hội Thánh à? 아침에 이제 7시 반에 교제가 있었어요. Sáng ra 7 rưỡi đã có thông công à? 이게 교제 나오면서 스스로 뿌듯한 거예요. Tự cái việc mà mình đến được thông công này mình cũng cảm thấy rất là ấm lòng à? 내가 제일 tự 일찍 hào à? 나왔구나 교제가. Ồ, mình đến thông công sớm nhất này. 시간이 이제 교제 다 끝나고 시간이 남아요. Khi mà thông công xong thì còn dư thời gian à? 9시 반부터 이제 교회 학교가 시작이 됩니다. Bởi vì từ 9 rưỡi thì mới bắt đầu trường Hội Thánh à? 30분 동안 교회당을 청소해야 되겠다. Xong thầy nghĩ là trong 30 phút này mình phải dọn dẹp nhà Hội Thánh mới 그래서 được. 이제 교회당을 청소하는데 Rồi sau đó là dọn dẹp à? 누가 안 오나? Xong rồi nghĩ chứ không có ai đến à? 누가 와서 나의 선행을 좀 봐야 되는데. Phải có ai đến để xem được cái việc lành của mình mới chứ. 아니 참 그런 마음이 Có 올라온다니까요. cái tấm lòng như vậy nó trào dâng lên à? 아주 옛날 얘기입니다. Nói chung là cái câu chuyện của ngày xưa rồi à? 참 그런 마음을 제가 보면서도 웃기더라고요. Tự thầy nhìn thấy tấm lòng đó cũng thấy mắc cười à? 웃기잖아요. Cũng mắc cười đúng không ạ? 뭐 유치하다. Rất là trẻ con đúng không ạ? 그죠? 근데 사람은 다 그런 마음이 있어요. Nói chung con người thì đều có tấm lòng như vậy à? 작은 것을 해놓고 Trong khi mình làm việc nhỏ à? 뭔가 큰 칭찬을 받고자 하는 Nhưng muốn nhận được cái sự khen ngợi lớn à? 마음이 있습니다. Có cái tấm lòng như vậy à? 그런데 그런 말을 뭐 들을 때는 좋겠죠. Khi mà mình được nghe những lời như vậy thì tốt đúng không ạ? 근데 중요한 것은 주님이 알아주셔야 좋은 Nhưng 거예요. quan trọng là Chúa phải biết cho mình à? 주님은 다 알고 계시잖아요. Chúa biết hết đúng à? 주님은 알지 못하시는 게 없어요. Không có gì là Chúa không biết à? 우리의 폐부를 시험하고 심장을 감찰하시는 분입니다. Chúa là đấng dò xét tâm can chúng ta. 우리의 마음까지도 들여다보시잖아요. Chúa soi vào nhìn vào tận trong cả tâm can của chúng ta đúng không ạ? 행동의 동기까지도 다 아시는 분이 Ngài là đấng 주님이시고 biết cả động cơ trong hành động của chúng ta. 다 아시잖아요. Ngài biết hết đúng không ạ? 그것을 기억해야 됩니다. Chúng ta phải nhớ điều đó à? 그래서 우리가 이 성경 안에서 Bởi vậy nên ạ, 주님이 알고 계신다라는 것은 정말 큰 위로가 되죠. cái việc mà Chúa biết việc mà chúng ta làm ạ, đó là cái sự an ủi rất là lớn ạ. 그러니까 우리가 성경 읽다가 막 위로받아요. Nên khi mà chúng ta đọc kinh thánh là nhiều khi chúng ta được an ủi ạ. 아, 주님이 아시는구나. Chúa biết cho này. 주님만 알고 계시면 되지. Chỉ cần Chúa biết là được. 주님은요 능력 있으신 분입니다. Chúa là đấng có quyền năng ạ. 주님은 모든 문제를 해결해 주시고요. Chúa có thể giải quyết mọi việc ạ. 주님은 합당하게 보응하시는 분이에요. Chúa là đấng báo trả cho một cách phù hợp ạ. 우리는 주님께 잘 보여야 됩니다. Chúng ta cần phải cho Chúa thấy đẹp lòng ạ. 그게 중요하거든요. Đó là điều quan trọng ạ. 주님 앞에 떳떳하면 되는 거예요. Mình chỉ cần đường chính trước mặt Đức Chúa Trời 그리고 là được. 기다려야 됩니다. Và phải chờ đợi ạ. 주님 앞에 바른 일을 하고 Mình làm công việc đúng đắn trước mặt Chúa 기다리면 되는 거예요. và chỉ cần chờ đợi là được ạ. 그러면 모든 것을 주님이 Như vậy thì mọi việc 바꿔주실 거예요. Chúa sẽ thay đổi cho ạ. 항상 주님은 그렇게 일하십니다. Chúa luôn làm việc như vậy ạ. 그래서 이 무익한 종, Bởi vậy nên người đầy tớ vô dụng này
가장 겸손한 위치에서 일하는 종, Là đầy tớ làm việc ở vị trí khiêm tốn nhất à? 주님의 말씀을 끝까지 순종하는 종이잖아요. Là người đầy tớ vâng phục lời của Chúa cho đến cùng à? 예, 예산을 넉넉히 한 종. Là một người đầy tớ có một cái dự toán dư dật à? 예, 주님께서 채워주지 않아도 Cho dù Chúa không có lấp cho à? 괜찮다라는 마음을 갖고 있는 Thì 종. vẫn có cái tấm lòng là không sao ạ. 그 종이 바른 종입니다. Người đầy tớ đó là người đầy tớ đúng đắn à? 출애굽기 보시죠. Chúng ta cùng mở Xuất Ai Cập ký à? 출애굽기 21장입니다. Đoạn 21 à? 출애굽기 21장 Xuất Ai Cập ký đoạn 21. 2절. Câu 2 à? 내가 히브리 종을 사면 그가 6년 동안 섬길 것이요 제 7년에는 값없이 나가 자유할 것이며. Khi con mua một người nô lệ Hebrew, người đó sẽ phục vụ 6 năm, đến năm thứ 7 người đó sẽ được tự do ra đi mà không phải trả tiền. 예. 유대민족은요 희년 제도가 있습니다. Ở dân Do Thái thì có cái chế độ là đến 7 năm thì sẽ trả tự do cho nô lệ. 그러니까 기쁜 해다라고 하는 제도예요. Đó là một cái nghĩa là một năm vui mừng ạ. 예. 그래서 땅을 50년 동안 소유하고 Ví dụ như là họ sở hữu đất trong vòng 50 năm rồi ạ. 또 팔 때는 Thì lúc mà bán ạ, 그 남은 연수대로 계산해서 이제 팝니다. 땅값을 받고. 그리고 50년이 지나면 이제 그 땅은 이제 내 소유가 아닌 게 되는 거예요. họ sẽ trả cái Họ sẽ tiền tính mà số sở năm hữu còn đất lại trong mà vòng bán 50 và năm. sau 50 Rồi sau năm 50 năm thì cái không đất còn đó là lại sở hữu của không mình thuộc nữa. vào sở hữu của người đó nữa ạ. 이 히브리 종도 Đối 마찬가지입니다. với người đầy tớ Hebrew cũng vậy ạ. 6년 동안 이제 봉사합니다. Người này sẽ phục vụ trong nhà chủ trong vòng 6 năm ạ. 그리고 7년에는 Và đến năm thứ 7 ạ, 해방이 돼야 돼요. sẽ phải giải phóng cho người nô lệ này ạ. 저게 희년 제도입니다. Đó là cái chế độ mà giải phóng ạ. 그런데 이런 가끔 가다가 이런 사람이 나와요. Nhưng mà thỉnh thoảng sẽ có những người đầy tớ như thế này. 5절. Câu 5. 종이 진정으로 말하기를 내가 상전과 내 처자를 사랑하니 나가서 자유하지 않겠노라. Nếu người nô lệ nói tôi thương chủ, vợ và con cái tôi không muốn ra đi tự do. 주인을 사랑하는 종이에요. Đây là một người đầy tớ yêu thương chủ ạ. 네. 자원해서 종이 된 그 종. Người đầy tớ tự nguyện làm đầy tớ. 그러면 영원히 종된 표식으로 Nếu vậy thì người này sẽ phải làm một cái dấu để bày tỏ mình là người đầy tớ đời đời cho chủ, 귀를 뚫습니다. bằng cách là xỏ khuyên ạ. 예, 6절에 Câu 보시면은 6. 상전이 그를 데리고 재판장에게로 갈 것이요 또 그를 문이나 문설주 앞으로 데리고 가서 그것에다가 송곳으로 그 귀를 뚫을 것이라 그가 영영히 그 상전을 섬기리라. Thì người chủ sẽ dẫn người đó đến trước mặt Đức Chúa Trời, đem lại gần cửa hay trụ cửa, rồi lấy mũi dùi xỏ tai, người đó sẽ phục vụ người chủ ấy trọn đời. 예. 이 귀가 뚫렸다는 거는 Xỏ khuyên ở đây ạ, xỏ khuyên tai ạ. 이제 영원히 종이 됐다는 표식이에요. Có nghĩa là đây là một cái dấu cho việc rằng người này bây giờ sẽ là đầy tớ cho chủ mãi mãi ạ. 자매님들 귀를 많이 뚫으셨네요. Các người chị em ở đây cũng xỏ khuyên nhiều ạ. 영원히 종됐다는 표시예요. Có nghĩa là đây là cái dấu là trở thành đầy tớ trọn đời ạ. 이 귀를 뚫는다는 것은 Cái việc mà xỏ tai ạ, 주인의 말씀을 듣겠다는 có nghĩa 뜻이잖아요. là sẽ nghe lời chủ ạ. 그러니까 우리가 어떤 종이 돼야 됩니까? Bởi vậy nên chúng ta phải trở thành một người đầy tớ như thế nào ạ? 귀 뚫린 종이 돼야 되는 거예요. Mình phải trở thành người đầy tớ xỏ khuyên tai ạ. 이 종은 자유를 포기했어요. Người đầy tớ này đã từ bỏ cái sự tự do ạ. 왜 그러냐면 Tại vì sao ạ? 주인을 사랑하기 때문에 그런 Tại 거예요. vì người đầy tớ này yêu thương chủ ạ. 여러분 결혼하면요 Thưa mọi người, khi mà kết hôn ạ, 자유가 없어져요. sẽ không còn tự do nữa ạ. 야, 청년들 가끔 보면 진짜 부러워요. Thỉnh thoảng nhìn các thanh niên thấy ghen tị ạ. 하고 싶은 대로 살았잖아요. Thanh niên 마음대로 có thể 살잖아요. sống theo ý mình đúng không ạ? 얼마나 좋아요. Tự do biết bao đúng không 근데 ạ? 결혼하면 어떻게 돼요? Nhưng khi kết hôn rồi thì thế nào ạ? 마음대로 못 합니다. Lúc này bây giờ không còn làm theo ý mình được nữa ạ. 아내도 있고 자식도 있고 Có con, có vợ rồi ạ. 내가 가고 싶은데도 못 가요. Cho dù có nơi mà mình muốn đi cũng không thể nào mà tự ý đi được ạ. 쉬고 싶을 때도 못 쉬어요. Những lúc muốn nghỉ cũng không thể nào mà tự ý nghỉ ạ. 그죠? Đúng không ạ? 자유가 없어지는 거예요. Là mất đi tự do ạ. 예. 그런데 Nhưng mà 기꺼이 그렇게 하죠. mình vui lòng chấp nhận như vậy đúng không ạ? 사랑하기 때문에 그런 거죠. Vì là yêu thương đúng không ạ? 억지로 그렇게 할 수 있겠습니까? Chứ có thể nào mà do ép buộc mà làm như vậy không ạ?
그래서 사랑하면 종이 되는 Khi 거잖아요. mà yêu thương thì mình sẽ tự nên đầy tớ à? 어머니가 아이를 낳으면은 Khi mà người mẹ sinh con à? 이 종처럼 해요. Sẽ làm giống như là đầy tớ luôn à? 부르면 가야 돼요. Con cái mà gọi thì phải đi đến à? 네. 우리 이제 곧 있으면 출산하시는 분들이 계신데 Ở đây cũng sớm sẽ có những mà người chị em sinh con à? 예. 아이 낳으면은 잠을 못 자죠 밤에 Có lẽ là con mà ra đời rồi là đêm cũng không ngủ được đâu ạ. 계속 부르잖아요. Tại vì con suốt ngày gọi à? 엄마 엄마 부르잖아요. Nó khóc rồi nó kêu mẹ. 예. 그래서 가야 돼요. Thì phải chạy tới. À? 일어나서 또 뭐가 문제인지 살펴주고 Chạy tới để xem có vấn đề gì à? 또 기저귀 다 갈아주고 Rồi thay bỉm, 예? 밥해서 먹이고 rồi làm mà bột cho con ăn. 그게 종이 하는 Cái 일이거든요. đó là việc của đầy tớ à? 예. 그런데 기꺼이 그 종의 일을 하잖아요. Nhưng mà mình vui lòng làm cái công việc của đầy tớ đó à? 사랑이 그렇게 만드는 겁니다. Vì tình yêu thương khiến cho mình trở nên như vậy à? 이 종은 Người đầy tớ này à? 주인을 정말 사랑하는 Là 사람이에요. người đầy tớ rất yêu thương chủ à? 보통 우리 종의 역할은 하고 싶지 않잖아요. Bình thường chúng ta không muốn đóng vai trò của một người đầy tớ đúng không ạ? 누가 종으로 살고 싶겠어요? Ai muốn sống với tư cách là một đầy tớ à? 그런데 주인을 너무 사랑하니까 Nhưng mà vì quá yêu thương chủ à? 주인의 말씀 계속 듣고 싶은 거예요. Nên là cứ liên tục muốn nghe lời chủ à? 우리가 주님을 사랑한다면 Nếu như chúng ta yêu thương Chúa à? 주님의 말씀을 사랑하게 돼 있어요. Chúng ta sẽ yêu thương lời của Chúa à? 그래서 이 성경을 사모하는 겁니다. Bởi vậy nên là mình khao khát lời của Chúa à? 마리아가 주의 발 아래 앉아서 주님의 말씀을 경청했습니다. Mary đã ngồi dưới chân Chúa và lắng nghe lời của Ngài à? 주님을 사랑했기 때문에. Vì là yêu thương Chúa à? 그래서 주님의 말씀을 사모한 겁니다. Bởi vậy nên yêu thương lời của Chúa à? 귀 뚫린 종이 되면요. Khi mà trở thành người đầy tớ xỏ khuyên tai à? 우리가 주님을 사랑하는 종을 말하는 거예요. Là nói về chúng ta là người đầy tớ yêu thương Chúa, chủ à? 주님의 말씀을 사모하게 됩니다. 그 Và 사람. người đó thì khao khát lời của Chúa à? 주님 말씀 순종하는 것을 기쁘게 여기는 거예요. Và xem cái việc vâng phục lời của Chúa là điều vui mừng à? 우리가 사랑함은 그가 먼저 우리를 사랑하셨음이니라. Chúng ta yêu thương Ngài vì Ngài đã yêu thương chúng ta trước. 예, 우리는요 주님의 사랑을 받은 사람들이에요. Chúng ta là những người đã nhận được tình yêu thương của Chúa à? 그래서 종이 되는 겁니다. Nên là trở thành đầy tớ à? 로마서 5장에 보면요, Ở trong sách Roma đoạn 5 à? 주님의 성령이 임하실 때 주의 사랑이 우리 마음에 부어졌다 이렇게 말씀하고 Khi 있어요. mà Chúa ngự xuống à, thì tình yêu thương của Chúa đã tuôn đổ vào trong chúng ta. 구원을 받았다고 하는 것은 주님의 사랑을 깨달았다라는 거예요. Cái việc mà nhận được sự cứu rỗi có nghĩa là đã nhận biết được tình yêu thương của Đức Chúa Trời à? 그래서 우리가 이제 사랑을 알게 된 겁니다. Bởi vậy nên chúng ta biết được về tình yêu thương à? 그래서 주님도 우리에게 주님이 사랑한 것처럼 사랑할 것을 말씀하시는 거죠. 주님께서도 우리에게 이렇게 말씀하십니다. Và Chúa cũng nói như thế này với chúng ta. 주님이 우리를 사랑하신 것처럼 우리도 사랑하라. Chúng ta cũng hãy yêu thương như Chúa đã yêu thương chúng ta. 주님을 사랑하고 Yêu yêu thương thương Chúa. à? 이웃을 사랑하라 이 말이죠. Có nghĩa là yêu thương Chúa và yêu thương những người xung quanh 근데 à? 그것을 누가 할 수 있냐면 Nhưng mà việc đó là việc ai có thể làm à? 주님 사랑을 받은 사람 할 수 있는 거예요. Người mà nhận được tình yêu thương của Chúa mới có thể làm à? 그리고 주님을 사랑하는 사람이 Và người mà yêu thương Chúa à? 사랑하는 삶을 살 수 있는 Mới 겁니다. có thể sống một đời sống yêu thương à? 사랑하면은 손해 봅니다, 그죠? Khi mà yêu thương thì bị thiệt đúng không ạ? 일단 감정적인 소모가 엄청 커요. Trước tiên là bị thiệt về mặt cảm xúc nhiều à? 흠모하는 사람이 딱 생기면요, Ví dụ như khi mà mình có tấm lòng yêu mến một ai đó à? 그 사람 계속 생각이 나. Và mình liên tục sẽ nghĩ về người đấy à? 한번 만났으면 좋겠다. Muốn là có thể được gặp người đó à? 많은 감정이 소모가 됩니다. Và bị thiệt hại về mặt cảm xúc nhiều, tiêu tốn cảm Thế rồi. xúc nhiều à? 그래서 짝사랑하지 마세요. Nên là mình đừng có yêu đơn phương nha. 짝사랑하면 힘들어요. Yêu đơn phương rất mệt mỏi à? 오르지 못할 나무는 쳐다도 보지 말라 이런 말이 있는데 Người ta có câu là 오르지 못하는 나무. 오르지 못할 나무는 쳐다도 보지 말라. Cái cây mà mình không có chạm đến được thì cũng đừng có nhìn nó. 한국 속담이에요. Đây là một trong những cái câu tục ngữ của Hàn Quốc à? 그러니까 나랑 결혼할 사람을 딱 이렇게 흠모하면 좋은데요. Mình mà mến mộ cái người mà sẽ kết hôn được với mình thì tốt ạ. 근데 그 상대방이 나 싫다고 하면요, Nhưng mà nếu đối phương không thích mình ạ, 그냥 딱 접으세요. thì mình hãy dẹp luôn tấm lòng đấy đi ạ. 좋아할 필요 없어요. Không cần phải thích ạ. 왜냐면 낭비합니다. Tại 낭비. vì mình sẽ lãng phí cái cảm xúc ạ.
나랑 결혼할 사람하고 사랑을 하면 되는 거예요. Mình chỉ cần yêu thương cái người mà sẽ kết hôn với mình là được ạ. 이 결혼은요, 그 사랑하는 사람이랑 하려고 생각하면 안 돼요. Mình không được suy nghĩ là kết hôn là mình sẽ kết hôn với người mà mình thích à? 예. Mình yêu thương à? 성경적인 결혼은 Cái sự kết hôn mang tính kinh thánh ạ. 사랑할 사람을 만나는 게 아주 정석이에요. Cái việc mà mình kết hôn với người mà mình sẽ yêu thương ạ, đó là cái sự đúng đắn à. 근데 우리 청년들은 이렇게 끌리는 사람들을 만나려고 하잖아요. Nhưng mà thanh niên thì thích gặp những người mà mình được lôi cuốn đúng không ạ? Mình thấy được lôi 근데 그 cuốn đúng không ạ? 상대방이 나를 좋아하면 괜찮아요. Nếu mà đối phương cũng thích mình thì không sao ạ. 그럼 아름답지. Thì nó rất là đẹp đúng không ạ? 서로 이렇게 사랑의 짝대기가 탁. Hai bên là đúng một cặp luôn đúng không ạ? 그거 좋아요. Như vậy thì rất là tốt đúng không ạ? 그런데 그게 안 되면 이제 Nhưng mà nếu mà không được vậy à? 아름답지 않아지는 거예요. Thì nó thành ra không đẹp à? 이삭이 결혼할 때 Khi mà Isaac kết hôn à? 예, 아브라함의 종이 Đầy tớ của Abraham à? 리브가를 데리고 왔습니다. Đã dẫn Rebecca đến à? 이 하나님이 연결시켜주는 그런 결혼의 모습을 hình 우리가 ảnh 볼 수 있거든요. mình có thể thấy được cái hình ảnh kết hôn mà Đức Chúa Trời liên kết ở đây à. 하여튼 사랑하면요 감정적인 그런 많은 그런 소비가 있습니다. Nói chung khi mà có tấm lòng yêu thương thì sẽ tiêu tốn nhiều cảm xúc của chúng ta. 그래서 짝사랑하면 안 돼요. Nên là mình không được yêu đơn phương nha. 저는 반대입니다. Thầy phản đối điều này à? 주님을 사랑하는 것은 짝사랑 아니잖아요. Cái việc mà chúng ta yêu thương Chúa không phải là yêu đơn phương à? 주님도 우리 사랑하시고 Bởi vì Chúa cũng yêu thương chúng ta, 우리도 사랑하고 chúng ta cũng yêu thương lại à? 사랑하는 사람이 행복한 거예요. Người mà yêu thương và được yêu thương là người hạnh phúc à? 사랑이 제일 좋은 것 같아요. 그죠? Cái tình yêu thương là tốt nhất đúng à? 그래서 이 사람을 보고 세상을 볼 때 나는 만족함이 없었네 이런 찬양이 있어요. Có một cái bài thánh ca đó chính là khi nhìn vào con người và nhìn vào thế gian, tôi không có sự mãn nguyện. 나의 하나님 그분을 볼 때 나는 만족하겠네. Nhưng khi nhìn vào Đức Chúa Trời của tôi, nhìn vào đấng đó tôi cảm thấy mãn nguyện. 사랑하기 때문에 그런 겁니다. Vì là yêu thương nên mới thấy vậy à? 예, 주님의 사랑을 보면 완전하죠. Tình yêu thương của Chúa là hoàn hảo đúng không ạ? 우리를 사랑하십니다. Chúa yêu thương chúng ta. 예, 그런데 우리가 완전해서 완전한 사랑을 주시는 게 아니고요. Nhưng không phải vì chúng ta hoàn hảo nên Chúa yêu thương ạ. 사랑이란 건 원래 완전한 것 같아요. Tình yêu thương vốn dĩ nó là hoàn hảo à? 사랑은 일부 사랑 이런 게 없어요. Không có cái kiểu là yêu thương một phần thôi ạ. 예, 사랑하는 것은 그냥 그 자체로 완전해요. Cái tình yêu thương ạ, chính nó là cái sự hoàn hảo rồi ạ. 그러니까 그 자체로 100점이에요. Chính cái tình yêu thương đó nó là 100 điểm, 10 điểm rồi ạ. 저도 자녀들 사랑하거든요. Thầy thì cũng yêu thương con cái à? 근데 멀리 있을 때는 Nhưng khi ở xa, 예, 정말 많이 사랑하는 것 같아요. cảm giác như là rất là yêu thương à? 좀 떨어져 있을 때. Khi mà có cái khoảng cách không được ở gần con thì rất là yêu thương à? 근데 집에 있으면 Nhưng mà khi mà ở nhà, 이 사랑이 점점 없어지는 것 같고 cảm giác như tình yêu thương nó dần biến mất à? 예, 화가 날 때가 있어요. Có nhiều lúc là nổi giận với chúng nó à? 그런데 Thế nhưng à, 이제 뭐 약점도 있고 아이들이 고칠 것도 많이 있습니다. con cái có thể có nhiều điểm phải sửa à? 그런데 Thế nhưng à, 그것 때문에 사랑의 점수가 깎이진 nhưng 않잖아요. không phải vì thế mà cái điểm yêu thương của mình ở đây nó sẽ bị trừ đi đúng không ạ? 그냥 그 아이들은 100점인 거예요. Đối với mình ạ, đứa trẻ đó dù thế nào thì nó vẫn là 10 điểm trong mắt mình ạ. 단점이 있어도 Cho dù nó có cái nhược điểm đi nữa, 부족한 게 있어도 có điểm thiếu sót đi 또 nữa, 잘못하는 게 있어도 cho dù có làm sai đi nữa à, 그냥 그 아이들이면 되잖아요. nó chỉ cần là con của mình là được đúng không ạ? 뭐 부족한 게 없어요, 사실은. Thực tế trong mắt mình thì nó không có thiếu sót gì ạ. 가족들이 그런 겁니다. Đối với mình gia đình nó là như vậy 그러니까 ạ. 이 사랑은 그냥 100점이죠. Tình yêu thương đối với mình nó là 10 điểm rồi ạ. 그 사람이면 되는 거잖아요. Chỉ cần là người đó là được ạ. 100점. 10 điểm. 그러니까 만족하는 거예요. Nên là mình có thể mãn nguyện bởi điều đó ạ. 우리 하나님이 우리를 그렇게 사랑하고 계시고 Đức Chúa Trời thì yêu thương chúng ta như vậy ạ. 예, 우리도 사랑하면 만족하게 되죠. Chúng ta mà yêu thương thì cũng được mãn nguyện như vậy đúng không ạ? 그래서 이 교회를 사랑하면 Khi mà chúng ta yêu thương hội thánh à, 교회로 만족하게 돼요. chúng ta sẽ mãn nguyện bởi hội thánh à. 교회는 여러 가지 모습이에요. Hội thánh cũng có nhiều hình ảnh à. 예, 뭐 적은 인원이 적은 교회도 있고 많은 교회도 있고 Cũng có hội thánh có ít thành viên, có nhiều thành viên. 예, 뭐 신앙이 좋은 교회도 있고 신앙이 약한 교회도 있을 겁니다. Có hội thánh có đức tin tốt, có hội thánh là đức tin còn yếu à. 뭐 넓은 교회도 있고 좁은 교회도 있고 Cũng có hội thánh rộng, có hội thánh nhỏ à.
근데 교회를 사랑하면 교회가 있다는 것 자체가 Nhưng khi mà mình yêu thương hội thánh thì chính cái việc mà có hội thánh 그냥 큰 만족이에요. thì đó là cái sự mãn nguyện lớn rồi. 여러분 사이공 교회나 하노이 교회 성도들은 정말 큰 특혜를 받고 있는 거예요. Thưa mọi người, các tín hữu hội thánh Sài Gòn hay hội thánh Hà Nội đang nhận được cái đặc quyền rất lớn đấy 왜냐하면 다른 지역에 교회가 없어요. Bởi vì khu vực khác thì không có hội thánh 이번에 수양회 때 여러 지역에서 수양에 Hội tu dưỡng 참석하셨습니다. lần này có rất nhiều người ở khu vực khác nhau tham gia đúng không ạ? 그 중에 이제 구원받았다고 하는 분도 계셔요. Trong số đó cũng có những người nói rằng mình đã nhận được sự cứu rỗi 근데 그 시골에 교회가 없어요. Nhưng ở dưới quê đó thì không có hội thánh 오고 싶어도 못 Cho 온다니까. dù muốn đến cũng không có 그 전도는 어떻게 할 Thế 겁니까? làm sao mà truyền giảng được 복음을 전하고 싶어도 교회가 없습니다. Cho dù có muốn truyền giao tin lành không có hội thánh cũng không truyền giao được 이렇게 교회가 있다는 거는 그 자체로 너무 감사할 Bởi 일이에요. vậy nên cái việc mà có hội thánh là cái điều rất cảm tạ 교회 올 수 있잖아요, 우리가. Mình có thể đến hội thánh đúng không ạ? 하나님의 말씀을 들을 수 있습니다. Mình có thể lắng nghe lời của Đức Chúa Trời 형제자매님들하고 교제할 수 있는 형제자매 이렇게 많아요. Mình có rất nhiều anh chị em có thể thông công như thế này 그거 자체가 너무 감사한 거예요. Điều này là cái điều rất cảm tạ 그냥 교회가 있는 그 자체가 감사할 일이에요. Cái việc mà có hội thánh đó chính là cái điều cảm tạ rồi 예. 부족한 거는 있지만 Mặc dù có những thiếu thốn, thiếu sót 그 부족한 것이 큰 문제가 안 되는 Nhưng mà những cái 거예요. thiếu thốn đó nó không có phải là vấn đề gì lớn 왜냐면 그 사랑에는 부족한 게 없습니다. Tại vì trong tình yêu thương thì không có thiếu thốn 예, 100점이기 때문에. Bởi vì nó 10 điểm rồi 그러니까 우리가 하나님을 사랑하고 교회 사랑하는 것이 Cái việc mà chúng ta yêu thương Đức Chúa Trời và yêu thương hội thánh 굉장히 중요한 Đó là 일이거든요. điều rất quan trọng 우리는 귀뚫린 종이 돼야 됩니다. Chúng ta phải trở thành người đầy tớ xỏ khuyên tai 예, 주님을 사랑하기 때문에 Vì yêu thương Chúa 내게 있는 모든 것이 Tất cả mọi thứ mà mình có 하나님 주신 거니까요. đều là Đức Chúa Trời ban cho 그게 다 받아들여지고 Mình đều phải tiếp nhận những cái đó 감사할 수 있게 돼요. Và phải có lòng cảm tạ 그게 주님을 사랑하고 있는 귀뚫린 종입니다. Đó chính là người đầy tớ xỏ khuyên yêu thương Chúa 잠언 22장입니다. Châm ngôn đoạn 22 잠언 22장 Châm ngôn đoạn 22 7절입니다. Câu 7 부자는 가난한 자를 주관하고 빚진 자는 체주의 종이 되느니라. Người giàu cai trị kẻ nghèo Ai vay mượn là đầy tớ của kẻ cho vay mượn 예. 아까 이제 로마서 1장에 보면은 Ở trong sách Roma đoạn 1 lúc nãy 사도 바울이 내가 모든 사람에게 빚진 자다 이렇게 말했잖아요. Ở trong đó sứ đồ Phaolô đã nói tôi là người mắc nợ tất cả mọi người đúng không ạ? 빚진 자는 이제 종이 되거든요. Người mắc nợ chính là đầy tớ 예, 왜냐하면 이제 빚을 갚아야 되는 책임을 갖기 때문에. Bởi vì có cái trách nhiệm là liên tục phải trả 제가 가끔 이거 빚진 자에 대한 이야기를 말씀을 드리는데 Thỉnh thoảng thì thầy có chia sẻ về người mắc nợ 예. 그 어떤 분은 저한테 연락하셔가지고 Sau đó là có người liên lạc với thầy 빨리 돈을 갚겠습니다. Nhắn thầy là em sẽ trả tiền thầy 그거랑 sớm 상관없어요. Thầy ý nói chia sẻ ở đây không phải liên quan đến cái vấn đề đó 돈 얘기하는 거 아닙니다, Không phải 제가. thầy đang nói đến vấn đề nợ tiền 은혜를 빚진 자라는 것을 말씀을 Thầy 드리는 đang nói 거예요. đến cái vấn đề đó là mắc nợ ân điển 오해하시면 안 돼요. Mình không được hiểu lầm nha 제가 가끔 이제 이 빚진 자의 책임은 빚을 갚는 겁니다. 이렇게 Thỉnh 말씀드렸는데 thoảng thì thầy có chia sẻ về cái bài giảng là kẻ mắc nợ phải có trách nhiệm là phải trả nợ 예, 그돈 빌린 사람 말하는 거 아니에요. Ở đây không phải là chỉ về những người đang mắc nợ tiền đâu 예, 물론 이제 그런 마음 맞죠, 당연히. Đương nhiên là có tấm lòng báo trả phải trả tiền là đúng 오해하시지 마세요. Nhưng mà mong mọi người đừng hiểu lầm 오해하시는 분이 있어가지고. Cũng có những người hiểu lầm đấy 예, 한번 어떤 목사님이 안약을 넣어 눈을 밝게 하라 이런 말씀을 하셨는데 Cũng có một lần mục sư nói rằng là hãy nhọn mắt để cho mắt sáng 몇몇 할머니들이 목사님 방에 가가지고 안약을 달라고 그랬대요. Thì sau đó là thực sự là có mấy người chị em bà lão là đi đến phòng mục sư và xin thuốc nhỏ mắt 실제 있었던 일이에요. Đây là chuyện có thật đấy 그 안약이 아니잖아요, Nhưng mà 그렇죠? thuốc nhỏ mắt ở trong Kinh Thánh nói đến ở đây không phải là thuốc nhỏ mắt đó đúng không ạ? 이 빚진 자의 마음이 필요해요. Mình cần phải mang theo tâm thế, tấm lòng của một kẻ mắc nợ 이같이 큰 구원을 등한히 여기면 어찌 피하리요. Vậy thì anh em làm sao tránh khỏi hình phạt khi xem thường ơn cứu rỗi lớn dường ấy? 하나님께서 우리를 위하여 대사를 행하셨도다. Đức Chúa Trời đã làm cho làm chúng công con cứu những việc chuộc vĩ vì chúng đại. ta. 하나님이 우리에게 주신 큰 은혜가 있기 때문에 우리는 빚진 자예요. Vì có ân điển to lớn mà Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta, vì vậy nên chúng ta là kẻ mắc nợ 우리
종에 대한 이야기 하고 있잖아요. Chúng ta thì đang nói về đầy tớ đúng không ạ? 예, 그러니까 빚이 없으면 종이 아니죠. Nếu như không có mắc nợ thì không có phải là đầy tớ đúng không ạ? 우리는 빚이 있어요. Chúng ta có món nợ à? 은혜의 빚. Món nợ ân điển à? 근데 이 빚진 자의 마음은 항상 불안해요. Tâm thế của một người mắc nợ thì luôn 마음이 bất an à? 편하지가 Tấm 않다고요. lòng không có thoải mái dễ chịu gì à? 왜냐하면 빚을 갚아야 되기 Tại vì 때문에 là phải trả nợ à? 불안한 거예요. Nên bất an à? 예. 그게 이제 빚진 자의 마음이잖아요. Đấy là tấm lòng của người mắc nợ đúng không ạ? 그것처럼 Cũng giống vậy à? 우리가 만약에 은혜의 빚진 자라면 Nếu như chúng ta là người mắc nợ ân điển à? 마음이 초조하다니까요. Tấm lòng của chúng ta sẽ rất là bồn chồn à? 왜냐면 이거 갚아야 되는데 Tại vì là mình phải trả. 하나님이 이렇게 큰 은혜를 주셨는데 Đức Chúa Trời đã ban cho mình cái ân điển lớn như thế này rồi. 이걸 갚아야 된다는 마음이 항상 있다니까요. Mình luôn có cái tấm lòng là phải báo trả điều này, báo đáp điều này à? 주님이 우리에게 주신 그 큰 구원 얼마나 큰 겁니까? Sự cứu rỗi mà Chúa ban cho chúng ta là to lớn dường bao à? 그 지불된 가치가 대가가 너무 크잖아요. Cái giá trả cho điều đó nó rất lớn đúng không ạ? 나를 구원하기 위해서 Để có thể cứu vớt mình à? 예, 그 지불된 대가가 무엇입니까? Giá trả ở đây nó là gì đây ạ? 구원은 공짜지만 Mặc dù sự cứu rỗi là miễn phí à? 예, 그거는 주님께서 다 값을 지불했기 때문에 Nhưng mà bởi vì Chúa đã 공짜가 phải 되는 trả giá 것이고 cho chúng ta thì chúng ta mới được nhận nó miễn phí à? 주님은 얼마나 많은 큰 대가를 지불하셨어요. Chúa đã phải trả một cái giá lớn như thế nào à? 생명을 지불하셨잖아요. Ngài đã phải trả sinh mạng à? 많은 사람의 자기 목숨을 많은 사람의 대속물로 주려 하심이니라. Ngài đã đưa thân mình làm giá chuộc cho nhiều người à? 십자가에서 예수님이 돌아가셨기 때문에 우리가 구원을 받았잖아요. Vì Đức Chúa Giêsu đã qua đời ở trên thập tự giá nên chúng ta mới có thể nhận được sự cứu rỗi à? 사도행전에 보면은 Ở trong sách Công vụ các sứ đồ à? 하나님이 자기 피로 사신 교회라고 나옵니다. Ở trong đó có nói rằng hội thánh mua bằng huyết của Chúa à? 교회는 형제자매들 말하는 거잖아요. Hội thánh ở đây là nói về các anh chị em đúng không ạ? 피값을 주고 사셨다는 거예요. Chúa đã trả giá bằng huyết để mua lại à? 우리가 큰 일을 준비하고 그것을 치르려면 Để cho chúng ta có thể làm một việc lớn và hoàn tất được công việc đó à? 힘이 들죠. Thì mất sức đúng không ạ? 그래서 하나님도 이 구속 사역을 완성하기 위해서 Để có thể hoàn tất được công việc cứu chuộc à? 얼마나 많은 신경을 쓰셨습니까? Chúa đã làm bỏ ra bao nhiêu công sức đây à? 에베소서에 보면은 창세 전에 구원을 예비했다라고 돼 Ở 있어요. trong sách Ephesos thì có nói là Chúa đã dự bị về sự cứu chuộc từ trước khi sáng thế à? 그러니까 사람을 구원할 계획을요 창세 전부터 세우신 겁니다. Tức là cái kế hoạch cứu vớt con người Chúa đã chuẩn bị từ trước khi sáng thế rồi à? 천지 창조는 6일 만에 끝났어요. Cái việc sáng tạo trời và đất kết thúc trong vòng 6 ngày à? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 근데 사람을 구원하는 일은 Nhưng mà công việc để cứu rỗi con người à? Cứu vớt con người à? 예수님이 오기까지 아담서부터 4,000년이나 Đã 걸렸잖아요. mất 4.000 năm kể từ thời của Adam cho đến lúc Đức Chúa Giêsu đến đúng không ạ? 어떻게 오실 거라는 것을 구약 성경에 자세히 기록해 Ở trong 놓으시고 sách Kinh Thánh Cựu Ước có tiên tri một cách cụ thể về việc Đức Chúa Giêsu sẽ đến như thế nào ạ? 말씀대로 오셨고 Ngài đã đến theo như Kinh Thánh à? 또 십자가를 지셨습니다. Rồi đã vác thập tự giá à? 엄청난 일을 하신 거예요. Ngài đã làm một công việc rất to lớn à? 하나님이 하신 일 중에 가장 큰 일이 그 십자가 사역입니다. Một trong những công việc lớn nhất mà Đức Chúa Trời đã làm đó chính là công việc của thập tự giá. 그건 우리 나를 위해서 하신 거예요. Và công việc đó là làm vì mình à? 그리고 구원을 받고 안 받고 얼마나 큰 차이가 있어요. Và cái việc mà nhận được sự cứu rỗi hay không nhận sự cứu rỗi nó là một cái sự khác biệt lớn như thế nào ạ? 천국과 지옥 차이잖아요. Đó là sự khác biệt về việc là ở thiên đàng hay là xuống địa ngục à? 얼마나 큰 차이예요. Đây là cái sự 결과가 khác biệt lớn đến như thế nào ạ? 너무 크잖아요. Kết quả của nó rất lớn đúng không ạ? Rất khác nhau ạ. 그 구원을 Và sự cứu rỗi đó à? 우리는 무료로 받았어요. Chúng ta đã được nhận một cách miễn phí à? 너무 감사하죠. Đó là điều rất cảm tạ đúng không ạ? 그러니까 그 큰 은혜를 받았으니 Vì chúng ta đã nhận được ân điển lớn rồi à? 그것을 보답하는 것이 당연한 거 Nên là cái 아닐까요? việc báo đáp ân điển này nó chẳng phải là điều đương nhiên hay sao ạ? 자녀들이 부모에게 은혜를 받고 살잖아요. Con cái thì nhận ân điển của cha mẹ, công ơn của cha mẹ để sống đúng không ạ? 그러니까 부모의 은혜에 대해서 감사하게 여기고 보답하는 것은 당연한 거죠. Bởi vậy nên cái việc mà cảm ơn cũng như sống báo đáp công ơn của cha mẹ đó là điều đương nhiên à? 하나님의 은혜도 마찬가지입니다. Đối với ân điển của Đức Chúa Trời cũng vậy à? 우리가 할 수 있는 일을 해야 돼. Chúng ta phải làm việc mà mình có thể làm à?
주님은 복음 전하는 것을 기뻐하시죠. Chúa vui lòng với việc truyền giao tin lành đúng không ạ? 그래서 내가 빚진 자라고 말하고 Bởi vậy, 내가 할 수 있는 대로 로마에 가서 너희들에게 전도하겠다. 사도 바울 이렇게 말한 겁니다. bởi vậy nên sứ đồ Phaolô mới nói rằng tôi là kẻ mắc nợ và đi đến Roma để truyền giao tin lành đúng không ạ? 복음을 전하는 것이 빚을 갚는 거예요. Cái việc truyền giao tin lành đó chính là cái việc mà báo trả 그런데 이 빚을 갚는 것, nợ ạ. 복음을 전하는 것 또한 Và cái việc mà truyền giao tin lành 주님만을 위한 것이 아니고 không phải là chỉ vì mình Chúa ạ. 결국에 우리를 위한 Cuối 일이죠. cùng cũng là cái việc vì mình ạ. 우리가 복음을 전하면 우리에게 또 상급을 주십니다. Cái việc mà chúng ta truyền giao tin lành cuối cùng là cái phần thưởng nó cũng được trao cho chúng ta. 그래서 이 빚진 자의 마음을 갖는 것이 이게 바른 예수 그리스도의 종이라고 볼 수 있습니다. Bởi vậy nên cái việc mà mang theo tấm lòng của kẻ mắc nợ đó chính là một tấm lòng đúng đắn cho đầy tớ của Đức Chúa Giêsu ạ. 디모데후서 Chúng ta cùng mở sách Timôthê 2. 디모데후서 2장입니다. Timôthê 2 đoạn 2 ạ. 디모데후서 Timôthê 2 2장 đoạn 2 ạ. 26절입니다. Câu 26 ạ. 저희로 깨어 마귀의 올무에서 벗어나 하나님께 사로잡힌 바 되어 그 뜻을 좇게 하실까 함이라. Và tỉnh ngộ để thoát khỏi cạm bẫy của ma quỷ, vì họ đã bị ma quỷ bắt giữ để làm theo ý nó. 우리 그리스도인들은 하나님께 사로잡힌 자예요. Cơ đốc nhân chúng ta là những người được nắm giữ bởi Chúa. 사로잡혔다라는 것은 Được nắm giữ ở đây có nghĩa là 포로가 됐다라는 뜻입니다. có nghĩa là đã trở thành tù binh à? 포로는 종이잖아요. Tù binh là đầy tớ đúng không ạ? 우리는 구원받을 때 주님께 사로잡힌 바가 Khi mà 되었습니다. chúng ta nhận được sự cứu rỗi, chúng ta đã được Chúa nắm giữ lấy à? 예수 그리스도의 종이라고 말하려면은 Để có thể nói là đầy tớ của Đấng Christ Giêsu à? 우리가 사로잡힌 자가 돼야 돼요. Chúng ta phải trở thành người được nắm giữ à? 주님께 사로잡혀야 됩니다. Mình phải được Chúa nắm giữ à? 그리스도의 사랑이 우리를 강권하시는도다. Tình yêu thương của Đấng Christ khuyên nài chúng ta. 여기 강권이라는 것이 Khuyên nài ở đây à? 사로잡다는 뜻이에요. Có nghĩa là được nắm giữ à? 원어로는 사로잡혔다는 Ở 뜻이에요. trong tiếng gốc ạ, nó được dịch là nắm giữ ạ. 우리가 사로잡혀 살아가야 돼요. Chúng ta phải sống được nắm giữ ạ. 그게 바른 종입니다. Đó là một người đầy tớ đúng đắn à. 주님의 사랑에도 사로잡혀야 돼요. Mình cũng phải được nắm giữ bởi tình yêu thương của Chúa. 또 사명에도 사로잡히고 Mình cũng cần phải được nắm giữ bởi sứ mạng à. 또 말씀에도 붙잡혀야 돼요. Mình cũng phải nắm giữ vào lời của Chúa à. 사도행전 18장에 보면은 Ở trong sách Công vụ các sứ đồ đoạn 18 à. 바울이 하나님 말씀에 붙잡혀 Sứ đồ Phaolô được nắm giữ bởi lời của Đức Chúa Trời. 하나님 말씀에 붙잡혀서 Được nắm giữ bởi lời của Đức Chúa Trời à. 예수를 증거했다고 Và 나오거든요. làm chứng về Đấng Christ Giêsu, ở trong đó có nói vậy à. 그 말씀에 붙잡혀 산 거예요, 사실은. Thực tế là được sống và được nắm giữ bởi lời của Chúa. 그리스도의 평강이 너희 마음을 주장하게 하라. Nguyện xin sự bình an của Đấng Christ ngự trị lòng anh em. 어떤 사람은요, 주님의 평강에 사로잡혔어요. Có người thì được sự bình an của Chúa nắm giữ lấy à. 다 사람들은요, Mỗi người à 사로잡혀서 살아가요. đều được nắm giữ bởi cái điều gì đó mà sống à. 세상 사람들도 다 그렇잖아요. Những người thế gian họ cũng vậy đúng không ạ? 어떤 사람은 일만 하고 살아요, Có 일만. người thì chỉ làm việc mà sống thôi ạ. 일하는 게 너무 좋아. Rất thích làm việc ạ. 일에 사로잡혀 사는 거예요. Người đó là được nắm giữ bởi công việc mà sống à. 막 노름하는 사람들은 거기 사로잡혀요. Có những người mà thích chơi là được nắm giữ bởi cái điều đó à. 술 좋아하시는 분들, Những người mà thích rượu chè, 잘 때도 술, rượu. 깰 때도 술, Ngủ cũng lúc nào cũng rượu, rồi thức cũng rượu, 술 먹을 생각만 한다니까요. suốt ngày chỉ nghĩ đến rượu à. 술에 사로잡혀 있으니까요. Bởi vì bị nắm giữ bởi rượu à. 사로잡혀서 사는 거예요. Sống và bị nắm giữ bởi nó à. 좋은 것에 사로잡혀 살아야 됩니다. Nhưng mà khi mà mình được nắm giữ thì mình phải để những cái thứ tốt nó nắm giữ lấy mình à. 예? 우리는 어디에 사로잡혀 있습니까? Chúng ta phải được nắm giữ bởi điều gì à? 나를 끌고 가는, Những cái mà có thể kéo mình đi, 나를 붙잡고 있는 그 무엇이 있습니까? cái mà đang níu kéo mình, nó là gì à? 제가 아는 분 중에 Một trong số những người mà thầy quen à, 몽골에 선교하시는 분이 있는데 là người truyền giảng ở bên Mông Cổ à.
근데 이분이 원래 6개월 동안만 몽골에 가는 걸로 이렇게 약속이 돼서 몽골에 가셨어요. Vốn dĩ người này đã nhận được lời hứa là qua truyền giáo ở bên Mông Cổ chỉ 6 tháng rồi quay trở về ạ. 그럼 이제 6개월 지나면 이제 와야 돼요. Và sau 6 한국으로. tháng thì sẽ phải quay trở về lại Hàn Quốc ạ. 근데 지금 10년 넘게 있어요. Nhưng mà bây giờ là mục sư ở đó hơn 10 năm rồi ạ. 왜 그러냐면 Tại vì sao ạ? 거기에 이제 같이 6개월 동안 있으면서 Trong 6 tháng ở đó ạ, 거기 이제 그 봉사회장님이 계셨는데 ở đó có trưởng hội ban phục vụ ạ, 몽골 분이시죠. là người Mông Cổ ạ. 그리고 열심히 그렇게 전도도 하고 Trưởng ban phục vụ ạ, truyền giảng rất là chăm chỉ ạ. 신앙생활을 하더래요. Thực hiện đời sống đức tin rất là chăm chỉ ạ. 그런데 그분이 암이 있었어. 암. Nhưng mà người đó lại mắc ung thư ạ. 그리고 이 선교사가 있을 때 그 Và trong thời điểm mà nhà truyền giáo này vẫn còn ở đó, 암 때문에 돌아가신 거예요. hội trưởng phục vụ đã qua đời vì bệnh ung thư ạ. 근데 끝까지 이렇게 교회를 염려하고 이 전도 집회도 하고 복음을 전하려고 애를 쓰셨던 겁니다. Trưởng hội phục vụ rất là bận tâm lo lắng cho cái việc truyền giảng ở trong hội thánh ạ. 그리고 이제 선교사님한테 Sau đó có nhờ nhà truyền giáo rằng 부탁을 하고 떠나신 거예요. có nhờ nhà truyền giáo trước khi chết rằng 몽골에 xin nhà truyền giáo 복음을 전해 주시라고. hãy truyền giao tin lành ở Mông Cổ này. 그러니까 그 목사님이요. Mà mục sư đó 그 봉사회장님한테 사로잡혔어요. đã được nắm giữ bởi hội trưởng ở ban phục vụ 원래는 짧게 선교를 하고 이제 돌아오는 것이 계획인데. Vốn dĩ kế hoạch là chỉ truyền giáo ở đó ngắn hạn rồi quay trở về ạ. 그분이 너무 그 하나님 앞에서 바르게 살아가는 모습을 보니까 Nhưng mà khi mà nhìn thấy cái hình ảnh của người anh em này thực sự thực hiện một đời sống đức tin rất đúng đắn trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 거기에 마음이 완전히 사로잡힌 거예요. Tấm lòng của mục sư đã được nắm giữ bởi điều đó ạ. 그래서 내가 여기 있어야 되겠다. Là mình phải ở đây. 지금도 있어요, 몽골에. Bây giờ vẫn đang ở bên Mông Cổ đây ạ. 그러니까 이게 주님의 일을 하려면 Để có thể làm công việc của Chúa 사로잡히는 게 필요하거든요. cần phải được nắm giữ ạ. 보통 신앙생활은 쉽지 않을 때가 많이 있습니다. Ở trong đời 쉽지 sống 않을 đức 때가 tin ạ, 많습니다. có nhiều lúc không có dễ dàng gì ạ. 어려운 일도 만납니다. Mình cũng gặp phải nhiều chuyện khó khăn ạ. 당연히 그러겠죠. Đương nhiên là như vậy đúng không 근데 ạ? 내가 사로잡혀 있어야지만 Nhưng mà mình phải được nắm giữ ạ. 그 일을 끝까지 할 수 있는 거예요. Thì mình mới có thể làm công việc đó đến cùng ạ. 내 마음을 사로잡고 있는 말씀이 무엇입니까? 말씀. Cái lời của Chúa nào đang nắm giữ lấy mình ạ? 그게 있어야 돼요. Mình phải có cái đó ạ. 그래서 우리가 표대 말씀도 뭐 정하고 Và vậy nên 하잖아요. chúng ta mới đặt ra những cái câu kinh thánh mục tiêu đấy ạ. 근데 어떤 말씀 구절을 생각할 때마다 Mỗi khi mà mình nghĩ đến cái câu kinh thánh nào đó, 막 가슴이 두근두근하고 lòng mình lại bồn hồi, bồn chồn, 막 뭔가 피가 막 끓는 것 같고 cảm giác như máu đang được đun sôi lên, 눈물이 터질 것 같고 nước mắt giống như là tuôn đổ ra. 뭐 그런 말씀이 있어야 되잖아요. Mình phải có những lời của Chúa như vậy ở trong lòng đúng không ạ? 우리가 말씀을 이렇게 많이 보는데 Trong khi chúng ta nhìn và xem nhiều lời của Chúa như thế này, 바울이 하나님 말씀에 붙잡혀 sứ đồ Phaolô được nắm giữ bởi lời của Chúa. 사이공 형제자매님들이 하나님 말씀에 붙잡혀 Anh chị em hội thánh Sài Gòn được nắm giữ bởi lời của Chúa. 사로잡힌다는 것이 종이 된다는 Được 뜻이거든요. nắm giữ ở đây có nghĩa là trở thành đầy tớ à? 그런 말씀이 있어야 돼요. Phải có những lời kinh thánh như vậy à? 내가 주 안에서 어떤 삶을 살겠느냐. Mình sẽ phải sống một cái đời sống như thế nào ở trong Chúa? 어떤 목사님은요 구원받고 나서 Có những mục sư ạ, sau khi nhận được sự cứu rỗi, 야 내가 이 성경을 한번 제대로 배워봐야겠다. có suy nghĩ là mình phải đọc sách kinh thánh, học sách kinh thánh này hẳn hoi một lần. 예, 그런 마음에 사로잡혔다 그러더라고. Tấm lòng được nắm giữ bởi điều đó ạ. 예, 지금 그분은요 완전히 성경 박사입니다. Bây giờ một mục sư đó là gần như trở thành tiến sĩ về kinh thánh ạ. 성경을 너무 많이 알고 계셔. Mục sư biết rất nhiều về kinh thánh ạ. 그리고 목사님들에게 말씀을 가르쳐주는 목사님이에요. Và trở thành mục sư dạy bài giảng cho các mục sư ạ. 어딘가에 우리가 사로잡히면은 Nếu như chúng ta được nắm giữ bởi một điều gì đó 큰 결과를 낼 수가 thì 있거든요. chúng ta có thể tạo ra một kết quả lớn à. 전도하는 것도 마찬가지죠. Cái việc truyền giảng cũng vậy à. 우리가 전도하는 일에 그 일이 너무나 중요한 일이라고 딱 마음속에 사로잡히면 Khi mà chúng ta xem cái công việc đó là công việc rất quan trọng và tấm lòng của chúng ta được nắm giữ bởi điều đó à, 결국에 그 일을 해내게 돼 thì 있습니다. cuối cùng chúng ta sẽ làm được việc đó à. 사로잡히는 게 중요해요. Quan trọng là mình được nắm giữ bởi cái điều đó à. 그 사로잡히면 어려움을 극복할 수 Và khi mà 있거든요. được nắm giữ à, thì mình có thể khắc phục được khó khăn à. 예.
지난주에 그 푹 아저씨가 오셔서 간증하셨다면서요. Thấy bảo rằng chủ nhật tuần vừa rồi thì chú Phúc còn đến đây và làm chứng ạ. 우리가 전하지 않으면 Chú Phúc có nói rằng là nếu như mà chúng ta không truyền giao, chúng ta không có nói 사람들이 지옥에 갑니다. thì người ta sẽ phải đi xuống địa ngục, 맞아요? đúng không ạ? 네. 그 좋은 말씀을 많이 하셨네요. Có vẻ như chú Phúc đã chia sẻ rất nhiều lời tốt ạ. 그 말이 맞잖아요, 그죠? Lời đó là đúng đúng ạ. 네. 근데 우리가 그걸 믿어야 되는데 Chúng ta phải tin vào điều đó. 어떤 그 어떤 불신자가요, Có một người không tin ạ, 그런 말을 했습니다. đã nói như thế này ạ. 그리스도인은 위선자다. Cơ đốc nhân là những kẻ giả tạo, 그리스도인은 거짓말쟁이다. cơ đốc nhân là những kẻ nói dối. 진짜 지옥이 있냐? Thực sự có địa ngục hay không? 진짜 천국이 있냐? Thực sự có thiên đàng hay không? 진짜 천국과 지옥이 있다면 Nếu như thực sự có thiên đàng và địa ngục, 런던 시내에 온 땅이 깨진 유리밭으로 덮인다 할지라도 thì cho dù nguyên cả thành phố London có giải thủy tinh khắp ở trên mặt đất đi nữa, 나는 무릎으로 기면서 전도할 거다. thì tôi cũng xin quỳ gối xuống vừa đi và vừa truyền giảng. 그 불신자의 말을 듣고 Và khi mà nghe và thấy cái lời của một người không tin như vậy nói ạ, 윌리엄 부스라는 사람이 충격을 받았어요. thì một người tên là William Booth đã rất là sốc ạ. 왜냐면 그 말이 틀린 말이 Bởi vì cái 아니거든요. câu đó nó không có sai ạ. 깜짝 놀랐어요. Ông đã rất kinh ngạc ạ. 그 길로 복음을 전하러 갔습니다. Và ông đã đi cái con đường đó, con đường của sự truyền 그 giảng 윌리엄 ạ. 부스는 평생을 군복을 입었다 그래요. 군복. William Booth ông đã mặc cái bộ quân phục suốt cả đời ạ. 하나님의 군사로 살겠다. Và ông mặc cái bộ đó với cái quyết tâm là tôi sẽ sống trở thành người lính của Đức Chúa Trời cả đời. 사로잡힌 거예요. Ông được nắm giữ bởi điều đấy à? 사명에 사로잡힌 거. Ông được nắm giữ bởi sứ mạng à? 우리도 사로잡혀 사는 것이 필요해요. Chúng ta cũng cần sống và được nắm giữ à? 세상에 사로잡힐 것이냐, Chúng ta sẽ sống để những điều của thế gian nắm giữ mình, 어디에 사로잡힐 것이냐. hay là chúng ta sẽ để mình sống và được nắm giữ bởi điều gì à? 시기와 질투에 평생 사로잡힌 사람도 있죠. Cũng có người là sống cả đời và bị nắm giữ bởi cái sự ganh tị ghen ghét, đúng không ạ? 누굽니까? Là ai ạ? 사울. Là Saul, đúng không ạ? 그렇죠? 그리스도인도 세상 재물에 사로잡혀 살아갈 수도 Cơ đốc 있어요. nhân cũng có thể sống và bị nắm giữ bởi những của cải vật chất của thế gian à? 대만은 세상을 사랑하여 데살로니가로 갔다고 했습니다. Dema vì yêu thương đời này nên đã đi sang Thessalonica, đúng không ạ? 그게 그 바울을 떠난다는 게 쉬운 게 아니에요. Cái việc mà rời khỏi Phaolô thì không có dễ dàng gì ạ? 사로잡혔기 때문에 떠나버린 거예요. Nhưng mà bởi vì ông đã bị nắm giữ bởi điều khác nên là mới rời đi à? 우리는 좋은 것에 사로잡혀야 됩니다. Chúng ta phải được nắm giữ bởi điều tốt à? 그러면 좋은 결과를 낼 수 있어요. Nếu thế ạ, thì mình sẽ có thể có kết quả tốt ạ. 자, 우리는 예수 그리스도의 종입니다. 우리도 Chúng ta 종입니다. là đầy tớ của Đấng Christ Giêsu à? 예, 종으로 사는 것은 너무 좋은 거예요. Cái việc sống với tư cách là một đầy tớ là điều tốt à? 우리가 종의 마음을 가질 수만 있다면 Chúng ta chỉ cần mang theo một cái tâm thế, tấm lòng của một đầy tớ thôi ạ. 지금보다 훨씬 많은 일을 할 수 있을 Thì 겁니다. chúng ta có thể làm được rất nhiều điều hơn bây giờ ạ. 우리의 주인 되시는 하나님은 Chủ nhân của chúng ta là Chúa à? 너무 좋으신 분이잖아요. Là đấng rất tốt à? 우리의 마음을 늘 알아주시는 분입니다. Ngài là đấng biết rõ tấm lòng của chúng ta. 우리에게 합당한 보응을 늘 주시는 분이에요. Ngài là đấng luôn ban cho những điều phù hợp cho chúng ta, 예, báo trả cho chúng ta. 그분의 종이 되는 것은 아주 특별한 겁니다. Cái việc mà trở thành đầy tớ của đấng đó là một điều rất đặc biệt à? 희생하는 거 아니에요. Không phải là hy sinh đâu ạ. 손해 보는 거 아닙니다. Cũng không phải là thiệt đâu ạ. 자, 우리 좋은 종의 조건들 뭐가 있죠? Những điều kiện của một người đầy tớ tốt là gì ạ? 무익한 종이 돼야 됩니다. Phải trở thành người đầy tớ vô dụng à? 명한대로 하였다고 종에게 살해하겠느냐? Và phải trở thành một người đầy tớ rằng là những gì mình làm là những điều mình đáng phải làm mà thôi. 아니죠. 아닙니다. 예산을 넉넉하게 해야 됩니다. Mình phải dự toán nó rộng ra. 귀 뚫린 종이 돼야 됩니다. Mình phải trở thành người đầy tớ xỏ khuyên tai à? 정말 주님을 사랑하는 종. Là một người đầy tớ thực sự yêu thương chủ à? 주님과 관계된 모든 것을 사랑하는 종. Và là một đầy tớ yêu thương tất cả mọi thứ liên quan đến 주님의 chủ à? 말씀을 사모하고 Yêu thương lời của Chúa, 주님의 일을 사모하고 yêu thương công việc của Chúa à? 주님의 교회를 사모하고 Và yêu thương hội thánh của Chúa à? 그리고 빚진 자. Và người mắc nợ à? 은혜를 갚는 종. Một người đầy tớ báo trả ân điển à?
주님의 은혜가 너무 크기 때문에 Vì ân điển của Chúa quá lớn à? 그걸 갚는 거예요. Nên là báo trả. 갚을 때 기뻐요. Và khi mà báo trả được thì vui à? 또 사로잡힌 자, Và người được nắm giữ à? 말씀에 사로잡히고 Người được nắm giữ bởi lời của Chúa, 또 사랑에 사로잡히고 được nắm giữ bởi tình yêu thương, 사명에 사로잡힌 사람. được nắm giữ bởi sứ mạng. 그것이 좋은 종들입니다. Đó là người đầy tớ tốt à? 자, 우리도 좋은 종이 되면 Chúng 좋겠습니다. ta cũng rất mong rằng chúng ta có thể trở thành một người đầy tớ tốt à? 기도하고 Chúng ta cùng 마치겠습니다. cầu nguyện ạ. 살아계시며 역사하시는 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha hàng sống và làm việc. 저희 삶 가운데 역사해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài làm việc trong đời sống của chúng con. 우리의 마음 가운데 주님의 사랑을 늘 부어 주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài luôn tuôn đổ tình yêu thương của Chúa trong chúng con. 주님의 사랑에 붙잡히게 도와주시고 Xin Chúa Ngài nắm giữ lấy chúng con. 주님이 가시는 대로 우리가 따라갈 수 있도록 Xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ để cho chúng con có thể đi đến nơi mà Chúa đi. 우리가 지금보다 더 많은 일을 하기를 원합니다. Chúng con mong muốn được rằng mình có thể làm nhiều việc hơn bây giờ. 우리가 갖고 있는 이 귀한 복음을 더 많은 이들에게 전할 수 있도록 Xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ để câu tin lành quý báu mà chúng con đang đem theo có thể được truyền giao cho đến nhiều người quý báu. 주님, 우리 성도들 건강을 지켜주시고 Xin Chúa Ngài gìn giữ sức khỏe cho các tín hữu của 또 chúng con. 늘 마음 가운데 평안할 수 있도록 Ngài luôn 도와주시옵소서. xin Chúa luôn giúp đỡ để cho anh chị em có sự bình an trong tấm lòng. 또 그 평안으로 이 세상의 빛과 소금의 역할을 할 수 있도록 도와주시기 Xin Chúa giúp 원합니다. đỡ để mọi người có thể đóng vai trò của muối và ánh sáng trong sự bình an đó. 모든 일정 가운데 주님 함께해 Nguyện xin Chúa 주시옵소서. Ngài ở cùng trong mọi lịch trình. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.